Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món gà xào hạt điều là sự kết hợp tuyệt vời giữa thịt gà mềm ngọt, các loại rau củ giòn tươi và hạt điều béo bùi, thơm lừng. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu. Thịt gà gồm ức và má đùi gà 400g, hạt điều 100g, chuông đỏ, vàng 2 quả, hành tây 1/2 củ, tỏi 3 tép, hành lá 3 nhánh, ớt tươi 2 trái, bột bắp 1 muỗng cà phê, tiêu, đường, hạt nêm dầu ăn, dầu mè tùy chỉnh theo khẩu vị. Các bước thực hiện: thịt gà rửa sạch, để ráo, cắt miếng vuông vừa ăn. Cho thịt gà vào tô, ướp với 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê dầu hào, 1/2 muỗng cà phê bột bắp, một ít tiêu và trộn đều. Để gà thấm gia vị khoảng 15 phút. Cho hạt điều vào chảo rang đến khi vàng thơm, giòn nhẹ rồi vớt ra. Chuông, hành tây rửa sạch, cắt miếng vuông vừa ăn, tỏi băm nhỏ, hành lá cắt khúc. Cho thịt gà, làm nóng chảo với 1 muỗng canh dầu ăn, cho tỏi băm vào phi thơm. Cho thịt gà vào xào nhanh trên lửa lớn cho đến khi thịt gà săn lại và gần chín hoàn toàn khoảng 3 phút. Vớt thịt gà ra đĩa. Cho hành tây và ớt chuông vào chảo vừa xào gà, xào nhanh trên lửa lớn khoảng 2 phút để rau củ chín tới mà vẫn giữ được độ giòn. Cho thịt gà đã xào trở lại chảo, nêm trực tiếp nước tương, dầu hào, đường, hạt nêm vừa khẩu vị. Ảo nhanh tay cho gà và rau củ thấm đều gia vị. Cuối cùng, cho hạt điều đã rang và hành lá cắt khúc vào, đảo đều thêm khoảng 30 giây rồi tắt bếp. Trình bày và thưởng thức. Cắt gà xào hạt điều ra đĩa, rắc thêm chút tiêu xay và số hạt điều còn lại lên trên để trang trí. Món ăn sẽ có màu sắc bắt mắt từ các loại ớt chuông xanh, đỏ, vàng, thịt gà vàng nâu và hạt điều bùi béo. Thưởng thức, món này nên ăn nóng, dùng kèm với cơm trắng là ngon nhất. Vị mặn ngọt đậm đà của gà và sốt quyện cùng vị béo bùi của hạt điều tạo nên một món ăn vô cùng hấp dẫn, kích thích vị giác. Những điều lưu ý: nên chọn phần ức gà hoặc má đùi gà rút xương vì khi xào thịt sẽ mềm và không bị dai. Gà, cho thêm bột bắp khi ướp gà sẽ giúp thịt gà mềm, mọng nước và tạo độ sánh nhẹ cho sốt khi xào. Hạt điều, nên cho hạt điều vào cuối cùng và đảo nhanh rồi tắt bếp để hạt điều giữ được độ giòn. Xào rau củ, nên xào rau củ trên lửa lớn và xào nhanh tay khoảng 2 phút để rau vừa chín tới, giữ được màu sắc tươi và độ giòn ngon. Gà xào hạt điều là món ăn có nguồn gốc từ ẩm thực Trung Hoa nhưng đã trở nên phổ biến và được yêu thích rộng rãi ở nhiều nơi, đặc biệt là trong các gia đình Việt Nam. Món ăn này nổi bật bởi hương vị đậm đà, hài hòa giữa vị ngọt của thịt gà, chút giòn thơm của rau củ như ớt chuông, hành tây và điểm nhấn là vị bùi béo đặc trưng của hạt điều rang. Đây là một món xào vừa nhanh chóng, dễ làm, lại vừa đảm bảo cung cấp đủ dưỡng chất, thường được dùng nóng với cơm trắng. Chúc bạn thành công và có một bữa ăn ngon miệng với món gà xào hạt điều. Bạn còn muốn tìm hiểu thêm về món ăn nào khác không? Video của chúng ta đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong những tập tiếp theo với thật nhiều công thức đặc sắc.